Dạ vâng, sau đây là cách tắt cột thông minh. Khi mà mình cầm khóa đến sau cột đứng gần thì cột 3 giây cột sẽ tự động mở qua túc sân. Thì mình muốn tắt cái chức năng ở đó thì vào phần setting của xe, bấm nút này để chuyển tab vào tab setting. Đến cái tab này, use setting, thì ở phần đu này mình bấm ok. Ở dưới này có một mục gọi là Smart Tailgate, thì cái phần này gọi là cửa sau thông minh, thì mình hiện đang tích. Nếu mà mình tắt cái tích này đi thì cột sẽ không tự động mở nữa. Còn cái này mình tích lên thì mình đứng ở sau thì 3 giây nó sẽ tự mở. Mình tắt đi. Ok. Rồi, như vậy là xong.